chúng ta có một số bài giảng. Bài đầu tiên thì ông bác sĩ Mai sẽ trao đổi với chúng ta một cái chủ điểm mà tôi tin rằng là tất cả chúng ta ở đây cũng đều rất là thích thú nghe. Có rất nhiều bác sĩ tiếng Anh họ sẽ nó đánh hai miếng rồi nhau.
So good to see you again. So these are my two current favorite non-endoscopic brow lift techniques. So I think I don't know if it's tomorrow or the next day. I have a brow lift as one of the procedures. So I'm going to show you the anatomy and technique that will be used. So I have one disclosure, it's not important. Overview. I'm going to show you my personal evolution, how I came to where I am today. I'll show you my current approach. I'll show you some technique videos, and then some results. So I get this question a lot of time. In America, at least, a lot of people are saying brow lifts are not important. Do you really need to do a brow lift? Yes. Vậy thì trong bài này thì bác sĩ Mai thì sẽ nhờ trình bày với bạn hai cái cách dùng để nâng cái cung mày, và bài này có 4 phần. Thứ nhất là cái nhận thức có cái thay đổi như thế nào, nhắc lại chút về giải phẫu và chiếu những cái video clip về kỹ thuật, và cuối cùng là kết quả kỹ thuật như thế nào. Về cái phần đầu tiên, ông đang muốn hỏi là chúng ta hiện tại ở đây chúng ta vẫn làm cái kỹ thuật nâng cung mày để chứ? Yes, please. Okay. And so people ask, do you need to do brow lifts? Are brow lifts important today? Because the aesthetic is, they say, a lower brow, younger women don't have a high brow. Vậy thì câu hỏi đặt ra là bây giờ chúng ta còn thực hiện cái phẫu thuật này nữa không? Và cần phải đưa cái cung mày rất là cao không? Nhất là đối với những phụ nữ trẻ. And so the answer is brow lifts are more about your expression, how people feel you. Are you happy? Are you sad? Are you angry? That's what a brow lift is for. Và cái ý nghĩa của phẫu thuật này là nó làm cho tăng cái khả năng biểu lộ cảm xúc của người bệnh, của người bệnh nhân. Thấy hạnh phúc hay là thấy buồn rầu, tức là biểu lộ cái cung mày cao hay thấp. So this is a picture that came on my Facebook, and it's an advertisement about responding to patient complaints. But the picture that they use shows the power of the brow, how the brow conveys emotion. Vậy thì đây là hình ảnh minh họa cho thấy là cái vị trí cung mày có thể biểu lộ cái cảm xúc của người trong ảnh. So these three faces with no brows, the emotion is the same. Với ba cái mặt khuôn mặt này khi mà không có lông mày, cung mày thì cảm xúc là giống hệt nhau. But when we put the brows, it changes their emotion entirely. Với cái vị trí khác nhau của cung mày thì là cái chúng ta sẽ nhận ra được cái sự thay đổi của cảm xúc. So this is a very common fixed feeling we see with brow lift is inward and downward, and it makes the person look like they're a little upset, a little angry. Vậy thì khi lông mày, cái cung mày ở vị trí thấp và hơi trúc xuống thì nó sẽ cho chúng ta thấy là người đó có vẻ đang rất là buồn và đang rất là cảm thấy ức chế. Another common one we see is if the whole brow is low, it looks like there may be like a spy. Maybe they're questioning or they did not trust you. Còn khi tất cả toàn bộ cung mày trúc xuống thì có vẻ như là người ta đang không tin tưởng cái người đối diện. Another one we see a lot is if the temporal brow is low, they look very sad. Và khi cái đầu ngoài cung mày bị trúc xuống thì gây cảm giác là người ta có vẻ đang buồn. Currently, people are saying, well, the older people, they already have a high brow. As they get older, they hold their brows up. So maybe we shouldn't do this for older people. Thế còn những người lớn cao tuổi thì bản thân cung mày nó tương đối có vị trí tương đối cao rồi, chúng ta có cần làm cái tuần nâng cung mày nữa hay không?
And I used to believe this, and this is one of my patients, and I made a bad decision on this one. Trước đây thì tôi cũng nghĩ bác sĩ Mai nghĩ như vậy, nhưng mà sau đó thì qua quan sát thì người bệnh thì thấy là suy nghĩ đã thay đổi. I did upper blepharoplasty, and when I took the skin away, because the skin is not resting on the lashes, her frontalis muscle relaxed. Vậy là ở đây thì bệnh nhân đã được thực hiện cái phẫu thuật cắt mí, và sau khi cắt mí xong thì do cái da nó không có dính vào cái cung mày nên là toàn bộ cái da của trán nó cũng bị thấp xuống. And so before, when she had eyelid skin on the lashes, she had reflex tonic contraction of frontalis. Vậy thì trước phẫu thuật thì cái cơ căng da trán nó cũng từng được căng. And I said, okay, so she does not need a brow lift, just blepharoplasty. Và bác sĩ Mai nghĩ là bệnh nhân không cần phải thực hiện phẫu thuật nâng cung mày kèm theo. But then after, when I took the skin, it shows that the brow is actually low. It is a mistake. Nhưng mà sau khi cắt ra vùng mí trên thì toàn bộ cái cung mày nó bị hạ thấp xuống. So today, I would do a brow lift at the same time. This was from 15 years ago. Now I would do a brow lift at the same time because I know her brow will fall if I only do upper lips. Và đấy là cái tình trạng xảy ra 15 năm trước. Cho tới giờ thì bác sĩ Mai luôn luôn thực hiện cái phẫu thuật nâng cung mày cùng lúc với phẫu thuật thẩm mỹ bì trên, thẩm mỹ bì trên. So these are all the different kinds of brow lifts that I did over time. Và qua các thời gian thì có nhiều cái kỹ thuật được khác nhau được áp dụng trong cái phẫu thuật nâng cung mày. But I only do these two. Now, those are all the ones I've tried, but now I rely on these two. Nhưng cho đến giờ thì bác sĩ Mai chỉ tin tưởng vào hai cái trong số các phẫu thuật ở trên thôi. So the first brow lift, the most important thing is the release, the freedom of the tissues. Cái điểm mấu chốt đây là các bạn phải giải phóng cái mô ra khỏi cái bám dính của nó. So how you secure the brow lift is less important. Còn cái việc mà các bạn cố định cái cung mày thì lại không quan trọng bằng. If we don't free all of these tissues, no matter what we use to secure, the brow lift will fail. Và nếu mà không bóc tách được toàn bộ các cái mô thì kể cả bạn cố định tốt đến đâu thì cái cung mày cũng sẽ lại tụt xuống thôi. Okay. So here's the operative sequence. Và đây là các kỳ của phẫu thuật. Over the temporal fossa, the plane is at the temporalis fascia, at the true fascia. Vậy thì cái diện bóc tách thì chính là cái cân cơ thái dương. Centrally, the plane is subperiosteal. Còn nếu ở khoảng giữa phần trước thì bình diện chính là cái màng phía ngoài của màng xương. And there's a transition at the temporal line of fusion from subfascial to subperiosteal. Và cái ranh giới cái vùng chuyển đổi giữa vùng trước vùng bên thì chính là cái đường nối giữa cân thái dương và cái lớp màng xương của xương trán. We have two main nerves to protect. Có hai dây thần kinh mà cần phải được bảo vệ. The first main nerve is the temporal branch of the facial nerve. Đầu tiên là cái nhánh thái dương của dây vẩy. And we know it will be at least 19 millimeters lateral to the lateral orbital rim. Và cái mốc ở đây là nó sẽ cách cái mắt ngoài khoảng tầm 19 mm. So when we're dissecting the lateral orbital rim, if we stay within 19 millimeters, we know that we won't injure the temporal branch. Vậy thì khi bóc tách chúng ta phải đảm bảo cái khoảng cách xa nhất của bóc tách mà cũng không được quá 19 mm so với cái bờ ngoài của mắt thì sẽ đảm bảo là lên tinh không bị tổn thương. And it runs on the undersurface of the temporal fascia. So as long as we're deep to the temporal fascia, and in the first 19 millimeters, that's how we keep it safe. We're deep to the temporal fascia, and in the first 19 millimeters. Và cái dây thần kinh nó cũng chạy sâu hơn so với cân thái dương, nên chúng ta sẽ bóc tách ở trên cân thì sẽ không tổn thương thần kinh. The second important nerve is supraorbital nerve. Dây kinh quan trọng thứ hai là dây kinh trên đầu mắt.
And supraorbital nerve is always at the medial limbus. It's in line with the medial limbus of the iris. Nó cũng nằm song song với đường giữa. And so with those two facts, we can do a full dissection with no endoscope and still be safe. Và khi chúng ta biết rõ mốc rạch phẫu như vậy, chúng ta có thể thực hiện phẫu thuật và không cần phải làm gì nội soi và cũng vẫn an toàn. And so in addition to dissecting the temporal pocket and the central pocket, we have to release the attachments at the orbital rim. Và ngoài cái việc là bóc tách đúng bình diện thì chúng ta sẽ phải bóc tách cái phần cung mày khỏi cái gờ xương của cung mày. So those are the blue areas, and we can release the entire arcus marginalis, and then we have to release the zygomatic frontal ligament. Và phải tách cái dây chằng của gò má ra khỏi cái bờ trên của mắt. And then I typically also cut orbicularis oculi Và cũng phải cắt cái cơ vòng mắt because the vertical fibers of orbicularis oculi hold the brow down. bởi vì những cái thớ dọc của cơ vòng mắt thì nó kéo cái đầu ngoài của mày xuống. So I typically do a myotomy here, and then also the periosteal release. Together, that's what creates the brow lift. Để bác sĩ Mai sẽ phải cắt cơ ở phía ngoài, sau đó là chúng phải rạch cái màng xương phía gần ở giữa nữa thì mới giải phóng nó hoàn toàn cái phần da và lông mày. For fixation, we can use a bone tunnel in the calderine, Còn để cố định thì có thể có nhiều cách, là dùng cái đường hầm xương như hình minh họa. but I'll show you a more simple way that doesn't require a bone tunnel. Và có thể có những cách đơn giản hơn, không cần phải tạo đường hầm ở dưới xương. Okay. So here's let's actually go slower. This video is slower. So this is the incision over the temporal fossa. Và đây là các đường rạch ở bên, đường rạch ở phía giữa. The first dissection is over the temporal fossa, Và bóc tách ở ngay bệnh viện phía trên của cân thái dương, cân thái dương. to the true fascia, the temporalis fascia. Tìm đúng cái bình diện của cân thái dương. And then we're undermining on the true fascia, so we're deep to the temporal ridge. Và bóc tách ở đúng trên cái cân cơ đó. And we want to make sure to do the entire extent of the temporalis muscle. Và bóc tách phía ngoài đến tận cơ thái dương, thì khu vực cơ thái dương. Once that's done, we can transition through the line of fusion to subperiosteal centrally. Và sau đó thì hướng phía giữa để bóc tách ở phía ngoài của màng xương. And we free the entire scalp subperiosteal there. Và có thể tạo bình diễn toàn bộ vùng xương chán sau trước. And then we repeat this on the other side. Và làm tương tự với bên đối diện. So this is subfascial dissection under the temporalis fascia. And then we'll transition subperiosteal Cùng với bước tương tự là bóc tách ở trên cân thái dương, sau đó bóc tách ở trên màng xương đối với cái vùng sát ở giữa. and connect the pockets, or subperiosteal centrally and under the fascia temporally. Và nối các cái túi và bóc tách được với nhau. And it's important that the entire flap is mobilized. Và cái phần quan trọng nhất ở đây là phải làm cho toàn bộ cái phần bả da nó được bóc tách ra rời ra khỏi hoàn toàn của xương. Okay. Once we have the undermining done, now we can do releasing of the arcus. Và sau khi đã bóc tách được đủ rộng thì chúng ta sẽ bóc nốt cái phần dính của cung lông mày ra khỏi cái ngờ trên của mắt. So in maybe 10 seconds, 20 seconds. Cái quá trình này cũng nhanh, mất khoảng tầm 10 đến 20 giây thôi. So far this is all preparation. If we tried to fixate now, it would fail. Và tất cả những bước này cũng chỉ là đang chuẩn bị để thôi, nếu mà các bạn phải cố làm bước
This seems rough, but it has to be to get under the periosteum. Các bạn thấy động tác ấy nó Okay. So now we're going to release. We're going to use scissors. Lifting, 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 lifting. và sau đó thì bác sĩ Mai dùng cái đầu kéo tích để giải phóng cái phần da có lông mày ra khỏi cái gờ trên của nó. And the open tips of the scissors, lifting, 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 Cái it mũi tears the kéo thì area. hơi mở ra một chút Here, và nâng lên we're going to cut orbicularis. và sau đó dùng đuôi cái kéo đó để cắt cái phần cơ vòng mắt phía bên ngoài So this is cutting the vertical fibers of orbicularis. để cắt những cái cơ rộng cơ vòng mắt ở bên ngoài. And then we'll repeat on the other side. Làm bên bên đối diện Lifting, lifting, this tears the periosteum. Lifting, nên lifting. toàn bộ cái vùng da và lông mày nó ra khỏi tách And ra then khỏi cái we'll turn the scissors upside down and cut the orbicularis fibers. cắt những cái thứ dọc của cơ vòng mắt ở bên ngoài. Okay. If we want the glabella to lift, then we release the periosteum and the glabella too. Và nếu các muốn nâng thì cả vùng da giữa hai con mày cũng phải bị bóc tách và giải phóng cái vùng da đó. I usually put a drain in these procedures because they get very bruised if there's no drain. Và bác sĩ Mai cũng thường xuyên sẽ đặt dẫn lưu. You can do it without a drain, but they'll have more bruising. Nhưng mà nếu mà không đặt dẫn lưu thì kinh sang phần này thì rất là nhiều. So we want the drain to be at the supraorbital rim. Và cái dẫn lưu sẽ đặt ở cái hướng là song song với cái ở trên của nó, Like that. như là cái hình bên ngoài. Okay. Now we're going to use sutures. Now that it's free, we can use cable sutures to hold the brow in position. Bây giờ phải đến bước là cố định và để giữ cái da sau khi giải phóng ở cái vị trí mới. So we start on one temple and go all the way to the other side. Và sẽ bắt đầu từ một bên ở cái dương và sau đó thì làm một bên đối diện. This suture in the video is a nylon 20. Cái chỉ mà tôi đang sử dụng trong video là chỉ ni lông hay không. But you could use any strong, big suture. It could be Vicryl, it could be PDS. Các bạn có thể dùng những cái chỉ mà có cái độ dai và kích thước tương đương, có thể là cái green được và PDS được. But it has to be heavy, like 30, 20, something big. Phải dùng cái kích thước tương đương 30 hoặc 20. And the suture is just through the fascia because everything is mobilized. Và cái đường câu của nó chỉ ở ngay gần cái cơ là cái cân. And then the assistant helps hold the brow in position. Và người thủ sẽ giúp các bạn giữ cái cung mày ở cái vị trí mong muốn. And then we do a second one between the two medial incisions. Và sau đó thì cũng khâu với kỹ thuật tương tự với hai cái đường rạch ở gần đường giữa. And we're grabbing just the periosteum and fascia. Và cũng khâu ở cái mặt phẳng mà giữa cái màng xương và cân. Again to the opposite side. Làm tương tự bên đối diện. And then again we'll have the assistant hold everything. Và nhờ có các người phụ để giữ cái cung mày ở đúng vị trí mong muốn, sau đó thì cố định được mũi chỉ. These sutures are permanent
but they don't have to be because the periosteum will reappear within a week or so. Và những cái bó tách đó thì nó sẽ liền lại trong vòng một tuần. An alternative way to secure is you can use staples and elastic externally. Và có một cách khác là các bạn dùng những cái sợi dây thun chuyên dụng và sau đó thì dập ghim nó ở ngay phía ngoài ra cũng được. So this is an alternative. Instead of the internal sutures, you could just do external elastic fixation for 2 weeks. Vậy là thay vì khâu trong và kéo dài một tuần, có thể dùng cố định bằng những sợi dây thun bên ngoài ra trong khoảng 2 tuần. You can also use this if there's a little asymmetry. You can use it for one side for balance. Và nếu mà trường hợp mà thấy có cái sự bất đối xứng thì có thể điều chỉnh với sợi dây thun và căng dây thun đó để cho nó đối xứng lại. If you leave this for 2 weeks, the scalp becomes adherent again, and it's permanent even without internal sutures. Và sau 2 tuần thì cái vùng có tách nó sẽ liền lại hoàn toàn với cũ. Okay. So these are just some results from this type of lift. Và kết quả của các bạn thấy là cũng rất là khả quan, tương đương với các phương pháp khác. This patient is one that years ago I would have not done a brow lift. I would have done only upper lids, and I would have had the same problem I had in the other. Và như bệnh nhân này thì lúc đầu cũng chỉ được làm mỗi cái cắt mí thôi, và nó cũng gặp đến vấn đề tương tự là cung mày bị thất xuống, sau đó nó được tiếp tục làm cái thì tiếp theo đấy là nâng cung mày. But the brow lift, in addition to the upper lids, makes her look relaxed and happy. Và làm cho người ta có khuôn mặt của người bệnh có cái cảm giác là thoải mái, dễ chịu và vui vẻ. Other examples. Even in some younger patients, sometimes these younger patients have a scowl. They look angry even if they're. Và kể cả những cái người phụ nữ trẻ đôi khi là cung mày cũng bị trúc xuống và cái phẫu thuật nó cũng đem lại hiệu quả. So it changes. She has no blepharoplasty, only brow lift, but it changes her expression. Và ở bệnh nhân này thì không có cái phẫu thuật cắt mí kèm theo mà chỉ có mỗi nâng cung mày thôi, nó cũng làm thay đổi khuôn mặt người bệnh rất là rõ rệt. And also, some others are neck lifts and everything. Okay, so this is my second favorite way of doing it. Cái kỹ thuật thứ hai mà bác sĩ Mike muốn chia sẻ chúng ta. This is more anatomically straightforward. Cái này thì rất là dễ hiểu về mặt giải phẫu. With this procedure, we use anesthesia, tumescent anesthesia, subcutaneous. Ta sẽ tiêm tê ở dưới da. And then use not liposuction, but just a cannula to dissect the subcutaneous plane, not liposuction. Và sau đó thì chỉ cần tạo những cái đường hầm sử dụng kali bóc tách thôi. Once we've done that, we can slide the skin only. This is skin only, sliding the skin over the frontalis muscle. Và sau đó thì sau khi tạo đường hầm thì có thể trượt đúng cái phần lớp da, trượt phía trên cái cơ trái. So this is anatomically very easy because it's only subcutaneous plane. Và về mặt giải phẫu thì nó đơn giản hơn so với kỹ thuật trước vì nó chỉ trượt mỗi lớp da. And then we use suture to hold the skin in the new position. Và sau đó thì sử dụng các cái mũi khâu để cố định cái da đã tạo đường hầm ở vị trí mới. The suture also is the hemostasis because the whole operation is done through a very small incision, and there's no way to get hemostasis in this pocket. Và cái túi được tạo ra nó hầu như không có túi, là những cái chỉ rất là nhỏ. The other operation was in planes that don't bleed very much, subperiosteal or subfascial, so it doesn't bleed. This operation is in subcutaneous plane, so it needs more hemostasis. Tuy nhiên thì so với phẫu thuật trước thì phẫu thuật này nó ở mặt phẳng dưới da nên chảy máu nhiều hơn và sẽ cần phải cầm máu rất là tốt.
these neck sutures serve a dual purpose. They hold the skin in a new position and they create hemostasis. Vậy thì những mũi chỉ này nó sẽ nhằm hai mục đích, vừa giữ cái da ở vị trí mới và vừa cầm máu đấy. So this is how that operation is done. Và đây là cái video minh họa. This is not liposuction, just blunt dissection. Nó không giống, trông thì giống như là hút mỡ ấy, thế nhưng mà thực ra nó chỉ là dùng một cái canvin để tạo cái đường hầm dưới da thôi. And you can see we're in the subcutaneous plane. You can see the cannulas in the subcutaneous plane. And then we connect the bridges. Và sau khi tạo cái đường hầm thì sẽ dùng cái dụng cụ để nối cái đường hầm với nhau. So this operation is superficial to the temporal branchiofascial area. Và cái túi được tạo ra thì nó nông hơn so với cái nhánh trán, nhánh thái dương của dân kinh mạch. The first few stitches we put are inside the brow, and we can leave these for 1 week because they won't make any marks inside the hair. Và với những cái mũi chỉ nằm ở ngay trong lông mày này thì sẽ cắt chỉ sau 1 tuần. And we use those to create the precise shape that we want. Và nhờ những cái mũi chỉ đó thì có thể tạo lại cái vị trí mới của lông mày theo cái hình dạng và vị trí chúng ta mong muốn. Then we use the netting sutures for hemostasis and to hold the skin in place. Và chúng ta sẽ dùng những cái mũi chỉ khâu dưới da như là lưới để vừa cầm máu vừa cố định cái da và sau khi bóc tách. Like a 5-0 proline maybe. These sutures we take out in 2 days. Và những chỉ này thì chúng tôi sẽ cắt sau 2 ngày. Because by that time the skin has become adherent and there's no more bleeding. Bởi vì lúc đó thì không còn chảy máu nữa và da đã dính lại được. One of the benefits of this operation is it's better for asymmetry. It's also good because we can shape the brow very specifically. So it's good for this is better for asymmetric brows. Và cái kỹ thuật thứ hai đó thì nó rất là hợp lý cho những trường mà cái cung mày nó không cân xứng. And we can also use this operation to lower a brow. If we want to make a brow lower, we can do it with this one. Và chúng ta có thể áp dụng cái thuật đó nếu chúng ta muốn hạ thấp cái vị trí của cung mày xuống. It's also really good if they want very stylized, like fox eye, cat eye. I don't do that, but you can make it very stylized with this operation. Và có thể đặt cái vị trí cung mày ở mọi vị trí mà chúng ta mong muốn. You can't see your brow in the first one, but it's good for these stylized operations. All right, the downsides. What are the negatives of this Vậy thì operation? cái nhược điểm của kỹ thuật này là gì? So the negative of this second operation is I think there's a little higher chance of skin irregularity. Và nhược điểm đầu tiên nó có thể làm cho cái da nó trông nó không được phẳng nhẵn nữa. Because the operation is in the subcutaneous plane instead of very deep. Vì cái mặt phẳng cấu tích nó ở ngay dưới da nó không sâu lắm. There's also some risk of direct injury to the frontalis muscle because separating the fat from the muscle is not a natural plane. Và nguy cơ tiếp theo là phải là tổn thương cái cơ trán. And this operation you have to overcorrect a little bit because it's going to relapse a little bit. Và bí quyết nữa là ở phẫu thuật này thì các bạn cần phải làm nó hơi quá một chút, nâng cao hơn một chút so với mong muốn, thì sau đó khi da nó giãn ra thì cái vị trí cuối cùng thì nó sẽ trở về đúng vị trí mà các bạn mong muốn. So I think this one's better because it's mentally easier and more anatomically simple, but I think the first one is really the superior operation. Cá nhân Dr. Mai thì thấy là cái kỹ thuật thứ hai nó dễ hơn và đơn giản hơn. Tuy nhiên cái phẫu thuật thứ nhất thì nó lại có nhiều ưu điểm hơn. So conclusion, if we do the operation in a logical sequence, we can do it with no endoscope and very basic instruments.
Vậy là để mà phẫu thuật này thực hiện nâng cung mày thì có thể dùng hoàn toàn không cần sự trợ giúp dịch nội soi và nó cũng rất là cơ bản. The key to that first brow lift is complete release of the scalp and the retaining structures. That's the most important thing. Cái điểm mấu chốt của cái kỹ thuật đầu tiên là phải giải phóng được toàn bộ cái mặt phẳng da và dưới da. A method of fixation is less important, and there are many ways you can do it. Cái kỹ thuật cố định thì không phải là quá quan trọng, có rất nhiều cách để cố định cái phần da mới đó. And then finally, the subcutaneous gliding brow lift may be an appealing option for beginning surgeons or very asymmetric brows. Còn cái kỹ thuật thứ hai thì nó cũng là một cái sự lựa chọn không tồi, đặc biệt với các phẫu thuật viên mà mới vào nghề hoặc là những trường mà bất đối xứng của cung mạch. Okay, thank you. Cảm ơn các bạn. The questions? Các bạn có câu hỏi nào đặt cho bác sĩ Mai không ạ? No questions? Thank you very much. So the audience have no questions for you up to now. Maybe tomorrow they can have another questions. So Dr. Henry, Làm cái mũi lên, làm cái mũi lên, lâu nó giảm bài, đó là cái bài này chạy cách nó không cố định nào, nó tránh thông tin là không chịu, không cố định hai bên cái sửa lại, xem có thể lâu quá. Đấy là sao? vậy thì chương trình có chút thay đổi, bình thường là sẽ đến bài của bác Henry là cái ở bàn hầu, nhưng mà bác Henry bây giờ bài vẫn chưa sửa xong, bài hay quá, sửa mất nhiều công sức, nên là bác Mai sẽ nói một bài tiếp theo về chỉnh hình bí dưới. Thì các bạn thấy là bác Mai bác nói rất là dễ nghe và rất là chậm. Hay là tôi cắt cái phần dịch đi nhé, cho nhanh và nghe được nhiều nhé. Đồng ý không nào? Vì thực ra nó có hình minh họa ấy, tức là nghe về phẫu thuật mỹ được hình minh họa được video thì ra là các bạn hiểu rất là nó làm cho các bạn hiểu nhanh hơn ấy, thậm chí còn chẳng nghe thuyết minh cũng được. Như là sẽ mổ thì nhìn là mình hiểu đến cái nào hiểu hết đâu nữa. Okay. All right. So lower blepharoplasty. We did one today. Vậy thì tiếp theo là bài về chỉnh hình bí dưới. So youthful lower eyelids. The lower eyelid is short. There's no pseudo herniated fat, and there's no groove. There's no dark circle. Vậy thì ở bí dưới, nhất là người trẻ thì nó thường là ngắn và không bị những cái túi mỡ, túi da và mỡ ở vùng đó. The most projected surface is at the infraorbital rim. Và cái nếp mà nhìn thấy rõ nhất đấy là cái nếp mà nằm ở từ cái gờ dưới của mắt. With aging eyelids, the most projected surface is the orbital fat is Thế herniated. nhưng mà khi mà tuổi tăng lên thì thấy là bắt đầu có những cái túi da thừa có mỡ nó lồi ra ở đó. And the orbital rim, instead of being the most projected surface, the orbital rim has a depression overlying it. Và thay vì cái gờ dưới mắt nó lồi ra, nó giờ lại thành cái nếp lõm xuống.
So if we compare the young lid to the old lid, you can see that the highlights and shadows are different. The bright spots and dark spots are different. Và khi so sánh những cái mí dưới người trẻ và người lớn tuổi hơn thì các bạn thấy cái sự khác biệt, những cái vùng tối, vùng sáng ấy, nó thay đổi rất nhiều. We can also see this on the sagittal view, on the side view. Và khi nhìn nghiêng thì cũng thấy cái sự khác biệt ở mí dưới của người trẻ và người lớn tuổi hơn. In the older lid, the preseptal lid is bulging forward. Cái phần mí trước vách người lớn tuổi nó bị đẩy nhô ra trước. And inferior to that, at the orbital rim, it's depressed. Và ngay dưới cái phần đồi đó thì cái gầu giữa mắt nó lại bị tạo thành cái rãnh lõm xuống. And then when we correct that, it's reversed. The orbital rim is forward, and the preseptal rim. Và phẫu thuật thẩm mỹ với mục đích là làm rút bớt cái phần đồi của mỡ đi và đẩy cái rãnh dưới mắt thì nó cũng lại đẩy lên cái cũ. So what I'm going to show you next is slightly different than what we did today. Và cái phần của tôi sẽ chia sẻ với các bạn sau này thì nó sẽ hơi khác cái phần mà sáng nay chúng tôi đã thực hiện. What we did today was a fat transposition. I took the fat from the orbit and put it into the emptiness. Sáng nay thì bác sĩ Mai đã làm cái phẫu thuật nôm na là chuyển cái phần mỡ ở cái mí dưới đẩy và đẩy cái phần cái rãnh dưới của bạn ấy, để làm đẩy cái rãnh lên. In most of the times when I'm doing lower blepharoplasty at home, I'm also doing other surgery. Nhưng mà khi mà ở Mỹ thì bác sĩ Mai sẽ kết hợp phẫu thuật mí dưới với cả một số phẫu thuật khác nữa của cái thẩm mỹ vùng mặt. And I need fat from elsewhere in the body to use in the temple or to use in the jawline or somewhere else. Và chính vì vậy thì bác sĩ Mai sẽ cần phải lấy thêm nhiều mỡ ở các vùng khác nữa để làm đầy nhiều vùng khác trên mặt nữa. So if I'm already harvesting fat for fat transfer, this is more convenient. Và nếu mà lấy mỡ những vùng khác nữa thì nó sẽ tiện hơn rất nhiều, bạn có nhiều nguyên liệu. If it's an isolated blepharoplasty, I think what we did today is better. Và nếu mà chỉ làm mỗi cái phẫu thuật mí dưới thôi thì chỉ lấy được mỡ ở cái vùng mí dưới thôi, nó ít hơn rất nhiều. But if we're already doing fat transfer for other reasons, then I take this approach. Và nếu mà có thể lấy mỡ ở vùng khác nữa thì sẽ tốt hơn. So in this approach, the fat from the orbit, the excess fat, we take it and throw it away. Vậy thì đầu tiên là sẽ phải lấy bớt một số cái mỡ ở trong cái vùng mí dưới đi. And then for the orbital hollow, for the groove and the zygoma, we take fat from elsewhere and do free fat transfer. Sau đó thì sẽ phải ghép những tế bào mỡ và lấy vùng khác vào cái chỗ huyết hồng này. This is also better for my patients who are heavier. Và nó cũng là một cái cách là làm giảm mỡ cho bệnh nhân của bác sĩ Mai. But for the very fit patient, what we did this morning, where we take the orbital fat and move it, is better. Và riêng với bệnh nhân sáng nay thì cái việc lấy mỡ ở dưới mí dưới đi cũng đã là tốt rồi. Very frequently in my population, we also do for the white skin laser resurfacing at the same time. Và có thể kết hợp với cả cái phẫu thuật laser để làm trẻ hóa cái vùng da mặt. For the marking, it's nice if we mark the patient before the surgery with the patient sitting vertical and overhead light. Chúng ta phải quan sát và đánh dấu những cái vị trí của người bệnh khi người bệnh đang ngồi và có cái ánh sáng đèn chiếu vào khuôn mặt. And so you can see on the left, this is not good lighting. On the right is good lighting to be able to mark. Và khi mà điều chỉnh cường độ sáng khác nhau, các bạn thấy là những cái mốc giải phẫu nó cũng thay đổi rất nhiều. Because with the light coming from the top, you can see the shadows better. Và khi mà ánh sáng nó hắt từ trên xuống thì các bạn thấy những cái quầng bóng đổ của vùng mí dưới nó rõ hơn rất nhiều. What I mark is the empty area, the area that we plan to fill. Và cần phải đánh dấu những cái ranh giới những vùng đó. We don't need to mark the fat bag because we can see them intraoperatively. Không cần đánh dấu cái vùng mỡ phát hiện ra mà chúng ta đã nhìn cái vùng
thì rất rõ ràng. When I'm doing fat transfer for the donor site, we use very dilute local anesthesia, tumescent anesthesia. Nếu mà cần lấy mỡ những vùng khác thì sẽ dùng cái dung dịch thuốc tê được pha loãng. In your lidocaine injection, you have 2% lidocaine. Cái ống tiêm mà các bạn hay dùng mà tôi thấy ở bệnh viện là 2% lidocaine. I'm taking using 0.07%, very dilute, Bác sĩ Mai thì cái pha loãng nó chỉ còn 0,07% lidocaine thôi. but maybe 300, 400 cc's. Nhưng mà có thể dùng cái thể tích lớn đến 300 đến 400 ml. If I'm making a liter of this solution, I use it for the brow, the face, the belly, I use almost a liter. Và cái dung dịch pha loãng đấy thì có thể dùng rất nhiều vùng khác nhau. And this is a typical amount, 700 milligrams of lidocaine in 1 liter of saline. Và nó sẽ có liều lidocaine cho từng cái vùng diện tích da. So this is injecting this donor site. Ở vị trí tiêm cái dung dịch thuốc tê pha loãng đó ở bụng. For the lower eyelid, we need the stronger anesthesia. Còn nếu mà ở cái vùng phía dưới chúng ta cần cái dung dịch thuốc tê mạnh hơn một chút. Today we use 2%. I usually use 1%. Ở bệnh viện các bạn dùng 2%, nhưng mà bình thường ở Mỹ thì bác sĩ Mai dùng là 1% là được. And this can be done under local anesthesia with a little bit of sedation, or it can be done under general anesthesia. Và phẫu thuật này có thể tiến hành dưới gây mê toàn thân hoặc là dưới tiền mê và gây tê tại chỗ. With the injection, we want to pull the lower eyelid down to show the conjunctiva. Và cần phải kéo cái mí dưới xuống dưới để cần nhìn thấy được cái phần kết mạc. And we want to inject transconjunctively, injecting the fat pads themselves. Sau đó là tiêm dung dịch thuốc tê vào xuyên kết mạc, xuyên vào kết mạc. For the incision then, we pull the anterior lamella, which is the skin and orbicularis, are pulled away, and then you pull the posterior lamella, conjunctiva, apart from each other. Mình phải kéo hai cái lớp da và lớp kết mạc ra xa khỏi nhau. And it looks like this. So we're holding the posterior lamella towards the surgeon and the anterior lamella away from the surgeon. Vậy thì khi kéo hai cái lớp kết mạc ở trong và lớp da ngoài xa khỏi nhau mới tạo cái bình diện để sạch. This helps make sure that the monopolar doesn't come through the skin. Thì là việc kéo cái da này làm cho cái đường dạng bằng da vi tương tự nó không chọc thủng cái lỗ trên da. We incise the conjunctiva all the way across, so we have good exposure. Và được rạch dọc toàn bộ cái chiều dài của kết mạc ở phía dưới. I use a Q-tip today, blunt dissection, to push the septum away from the orbicularis. Và bác sĩ Mai thì dùng cái bóc tách đầu tù, sử dụng cái que tăm bông để bóc tách giữa cái vách ngăn và cái cơ bỏng mắt. And then we open the septum over the fat. Mở cái vùng vách ngăn ở phía trên cái mô mỡ ra. This is what this looks like. Và đây là cái mô mỡ sau khi được vách ngăn được mở. You can see the nasal fat is a little more white color. The middle fat and the temporal fat a little more orange yellow color. Các bạn thấy những cái màu mỡ các vùng khác nhau thì nó cũng ở những cái sắc thái màu vàng khác nhau. Có thể là vàng ngà, vàng cam. You can see there's a separation, the arcuate expansion between the middle fat and the temporal fat. Vậy các bạn thấy nhờ cái màu sắc khác nhau và phân biệt đấy là mỡ ở vùng nào. And between the middle fat and the nasal fat is inferior oblique muscle. Và giữa hai cái phần mỡ đó thì có cơ ngăn cách. You can see between the two, you can see inferior oblique in the picture. I don't have a pointer, but all right. For the endpoint, for judging how much fat, we put a little bit of pressure on the globe, and we want to
to see the lower lid be flat. Vậy thì để đánh giá xem là lấy bao nhiêu mỡ là vừa, chúng ta cần phải thực hiện là hơi ấn nhẹ ở nhãn cầu. That little bit of pressure is simulating the patient standing upright. It simulates gravity. Nó làm giống như là khi mà người bệnh nhìn lên ấy, và nhãn cầu nó quay xuống thì nó sẽ ấn vào phía dưới như thế nào. We take enough fat so that the orbital fat is at the level of the rib. It's not bulging anymore and it's not depressed. Và lấy bao nhiêu là vừa để lấy cho đến khi nào mà cái phần cái túi mỡ ấy nó không bị quá lồi ra so với cái gờ giữa mắt nữa. This is what it looks like. Little gentle pressure on the eye, and we want to see the lid be flat. For the fat transfer, we do the tumescent anesthesia first. So a long time passes. We do the blepharoplasty surgery while the tumescent anesthesia is working. Good to see you. Long time. Sorry to know. So I had a patient a year before COVID. I had a patient with an infection, so I couldn't come that year. And then COVID. Okay. Happy to see you again. So with the fat transfer, we do the local anesthetic tumescence first because it needs to work for maybe 40 minutes. So that can happen while we're doing the blepharoplasty. Vậy thì nếu mà các bạn cần phải lấy mỡ từ cái vùng khác thì bạn cần phải tiêm cái dung dịch tiêm tê ấy trước khi thực hiện cái cắt tỉa trên vùng mắt, bởi vì là cần phải đến 40 phút thì cái dung dịch này nó mới phát huy tác dụng. After we harvest it, I do a little bit of centrifuging, maybe 30 seconds of centrifuging. Và sau khi lấy mỡ thì có thể ly tâm nhanh khoảng tầm 30 giây. So it's harvested by hand, not a machine suction, by hand. Và ở đây hút mỡ thì sử dụng bằng tay thôi, canning là cái ống hút mỡ bằng tay, không dùng máy. And then after we centrifuge it, on the bottom is the tumescent solution. In the middle is the living fat. And on the top is broken oil, broken fat. Và sau khi ly tâm thì thấy là nó tách thành 3 lớp rất rõ rệt. Là dung dịch tumors ở phía dưới, cái phần mỡ mà có thể sử dụng được ở giữa và phía trên là những cái tế bào mỡ bị vỡ. We only preserve the middle, the living fat. Chúng ta chỉ lấy cái vùng mỡ sống nằm ở là lớp giữa thôi. To fill, we use a very small 0.9 millimeter cannula. It's like 16 gauge cannula. Để mà bơm mỡ vào, chúng ta dùng những cái ống mà kích thước đường kính rất nhỏ, 0,9 đến 17 mm, giống như cái kim từ số 16 các bạn. In the tear trough, usually 1 or 2 cc's is enough. Và chỉ tiêm khoảng tầm 1 đến 2 ml là vừa. And if we're doing the cheek at the same time, usually another 2 to 6 cc's. Và muốn tiêm để làm đầy vùng má nữa thì có thể tiêm từ 2 đến 6 ml. This is what that looks like. Đây là cái động tác tiêm bơm mỡ. And I'll show a video, I think, in a minute. We then change corneal shields. The corneal shields we use to protect the eyes during surgery. Vẫn dùng những cái khiên chắn cái dụng cụ chắn để bảo vệ giác mạc. During the surgery, we use plastic, non-conductive corneal shields. Và dùng những cái tấm chắn đó để bảo vệ để đảm bảo an toàn laser. If we're going to do laser, at this point we change them to metal shields. Và nếu mà đến cái kỳ dùng laser thì sẽ chuyển cái tấm chắn ấy thành tấm chắn kim loại. These are some of the different lasers that we can use and some settings for the Một brain. số cái thiết bị laser mà có thể sử dụng kết hợp để làm trẻ hóa da và cái
thông số cần thiết từ từng thiết bị. This is the surgery, how it looks. The Đây là cái phẫu thuật linh hoạt khác. transconjunctival incision, and then we hold the posterior lamella out of the way. Và ông đang bóc tách bằng cái tăm bông, bóc tách tủ. This is removing the excess fat instead of transposing it. Lấy bỏ những cái phần mỡ thừa. Using the monopolar Và sử dụng các cái dây to open the septum. và mở cái vách ngăn ra. And you can see the middle fat versus the nasal fat. Và lấy cái phần mỡ ở giữa. So this is the white nasal fat here, Cái màu mỡ vàng khác nhau. and the yellow middle fat. Between the two is inferior oblique. In this case, I'm removing the excess fat instead of transposing the excess fat. Ở đây là chủ yếu là bác sĩ Mai lấy bỏ phần mỡ thừa chứ không phải là chuyển vị trí của mỡ. Judging for it to be flat. Then we harvest the fat with manual liposuction Sau đó thì là lấy mỡ bụng and place it like a filler. và tiêm vào cái vùng đó để làm đầy, giống như là sử dụng chất làm đầy. In this case, we're using a laser for the wrinkles. Và trường này là sử dụng thiết bị laser nữa để làm trẻ hóa da của vùng mí đó, To tighten the skin and teenagers. thì làm cái da nó có thể co lại tốt hơn. This was the patient we used for the example at the beginning with the pseudoherniated fat and the groove. Và đây là người bệnh mà được dùng những ảnh minh họa đầu tiên trước phẫu thuật. And here we've changed the relationship. We've taken the pseudoherniated fat away and built up the emptiness underneath. Và sau phẫu thuật thì bạn thấy là sự thay đổi các cái mốc giải phẫu vùng bì dưới rất là rõ rệt. Similar example. Và kết quả tương tự cũng gặp ở bệnh nhân này. Alright. So in summary, the three-step approach Vậy thì kết luận là sẽ có 3 cái bước để tiếp cận cái phẫu thuật này. it addresses most of the causes of lower eyelid aging, most of the changes. Và phẫu thuật này thì có thể chỉ định cho rất nhiều trường hợp mà thoái hóa bì dưới do tuổi. I've used that technique for almost 20 years with good lasting results. Và bác sĩ Mai đã áp dụng cái kỹ thuật này đến 20 năm nay rồi và cho kết quả rất là tốt. And it works very well when we're doing full facial procedures because removing the fat is quick and we already harvested fat for something else, so it's a very efficient way to do it. Và kỹ thuật này cũng có thể kết hợp một cách dễ dàng rất nhiều cái phẫu thuật thẩm mỹ vùng mặt khác. Okay, that's the presentation. Thank you. Cảm ơn các bạn đã chú ý lắng nghe. Và tương tự các bạn có câu hỏi gì cho bác sĩ Mai không ạ? Any questions? Complications. Okay, so Dr. Combe, Dr. Quay were both in my operating room today. What are some complications? What complications did we talk about? We talked about two complications. Vậy thì bác sĩ Mai muốn hỏi lại bác sĩ đội chủ Công là sáng nay đã nói về biến chứng. Thì bác sĩ Công thì nhắc lại xem là bác sĩ Mai đã nói những biến chứng gì, có tai biến gì nữa này không? Hematoma. Yeah. So he said first we have hematoma, and you can tell me and then tell her. The first is the hematoma, and the second one we can injure the inferior oblique muscle. Yeah, excellent. So those are the two big ones. One would be hematoma, Yeah. and then two in the dissection or in the transposition if we injure inferior oblique. Yeah. And so what would be physical exam findings for hematoma? The hematoma is we can differentiate between hematoma and the swelling of the orbital by we can touch and palpate. If the swelling of the orbital, we usually palpate. It feels very bumpy. It's hard
It's hard. And when it's just the hematoma, the feeling when we touch it is softer. Opposite. If it's just swelling, it feels very soft. Yeah. Bruising feels very soft. Hematoma feels hard. So do you want to tell them this, then we'll move to the next? Do they understand too? Do you want to tell the others? Dừng lại ạ. Vâng ạ. Thì Dr. Mai có nhắc đến tai biến đầu tiên của phẫu thuật cắt vùng da mi dưới này, đầu tiên là tụ máu. Tụ máu này thì mình có thể phân biệt giữa là tụ máu với cả chỉ là đơn giản là viêm phù nề của mắt bằng cách là mình sờ. Nếu mà mình sờ mình cảm thấy là nó là cái tổ chức này nó là mềm mại vừa phải thì nó là viêm. Còn nếu mà có tụ máu thì thường sờ cái khối cứng và chắc, thì xử lý hai cái này sẽ khác nhau. Nếu mà tụ máu to thì có thể mình sẽ phải rạch ra, trích ra một chút để dẫn lưu cái máu tụ. Còn nếu mà là viêm nề thôi thì mình chỉ dùng kháng sinh giảm viêm bình thường thôi. And then we talked about two things after the surgery to decrease the chances of hematoma. Medications and blood pressure. First, we avoid using NSAID. Second one, we can use the cold Comfort. And also treating blood pressure. She was hypertensive, Yeah. so the risks for hematoma, hypertension, antiplatelet medications like NSAIDs, heavy exercise in the first couple of weeks. So we wanted for maybe 2 weeks, blood pressure, platelet, avoiding NSAIDs, and monitoring, avoiding heavy exercise. If she had a hematoma, if it develops, physical exam is bruising, hard. What would the patient's symptoms? Anyone know any patient symptoms of orbital hematoma? What would the patient say? I think maybe diplopia, Yeah. or she would feel a pain in the orbital. Exactly. Yeah. Extreme pain with proptosis. It's always a little pain, but extreme pain, unilateral, and the hematoma side, extraocular motion problems. So one side problems, other side normal means diplopia. Yeah. Yeah. Also decreasing vision, darkening, narrowing field, decreasing vision. Then we talked about treatment of hematoma. Remember? I just remember maybe we have to cut the stitch to drain out the hematoma. Yeah. And then expanding the orbital volume. Canthotomy, canthalisis, or breaking the maxilla floor nasal, opening the volume of the orbital. So, most common complications. Other questions?